Đấy, ta tẩm ướp hết. Đây, ta khâu xong bắt đầu ta mới xiên nhá, rất là hợp lý. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi giới thiệu với các bạn món vịt quay lá mọc mật các bạn ạ. Đây là nguyên liệu gồm có này. Thực phẩm chính của ta là một con vịt đây, tôi đã làm rất là sạch rồi các bạn ạ. Kèm theo gia vị là lá mọc mật này, hành, tỏi này, gừng này, và giềng này, sả này, và chanh. Chanh là để ta dùng vào pha chế nước chấm nha các bạn nha. Kèm theo là dầu ăn này, tiêu này, nước mắm này, mật ong này, mì chính này, dầu hào này, hạt lêm các bạn ạ. Bây giờ trước tiên để làm cái món quay lá mọc mật này thì tôi phải làm các nguyên liệu như thế này. Bây giờ tôi phải làm cái giềng trước các bạn ạ. Đây, cái món giềng ta phải chọn củ giềng nó tương đối ra già tí các bạn. Ta bỏ cái phần nó lon đi. Đấy, ta phải lấy cái miếng da. Ta phải thái thật nhỏ các bạn nha. Đấy, chúng ta cho vào ta giã. Các bạn nhớ là thái thật vụn bao nhiêu thì ta giã nó nhanh bấy nhiêu. Cái giềng này là nó cứng nhất cho nên là các bạn nhớ là phải giã trước. Đấy. Cái giềng này phải giã trước thì nó mới vụn được. Mà nó vụn được thì ta tẩm ướp thì nó mới thơm các bạn nhá. Đấy, cho nên là tôi phải thái cho nó thật này mỏng và nhỏ thì ta mới giã được cái giềng nó mới vụn được mà nó bông tơi được nữa cơ. Các bạn giã giềng thật nhỏ thì nó mới thơm. Đấy, nó nhỏ biến như thế này rồi này các bạn này. Đấy, thì nó rất là thơm. Ta ướp vào thì nó mới ngấm được vào cái con vịt. Đấy, bát to này tí nữa trộn cho nó đều các gia vị. Tôi thái xả nha các bạn nha. Các bạn thái thật là mỏng vào, nhỏ vào. Thế xong rồi giã qua cái là nó sẽ tơi ra luôn. Tùy theo con ngan các bạn làm hoặc là con vịt. Nếu mà to thì ta phải cho nhiều các gia vị, mà nó nhỏ thì ta cho ít gia vị. Đây, xả ta cho 2 củ xả là vừa. Đây, tôi cho một chút gừng. Đây, tôi cho vào cối nhá. Trong cái vấn đề này thì ta cho luôn cả tỏi này. Tỏi với hành khô các bạn ạ. Ngon hay không là các bạn phải giã gia vị thật là vụn, thật là nhuyễn. Đây, tôi sẽ thái vụn một ít lá mọc mật này đã. Ta cũng tẩm ướp vào bên trong và xoa cả bên ngoài. Sau đó còn đâu là ta sẽ nhét nốt vào bụng. Đấy, các bạn thái thật vụn như này và đã thơm lưng đến mùi lá mọc mật rồi.
giã dập ra nha, để cho nó càng hương vị thơm. Đấy, giã dập ra cái rất thơm các bạn. Được rồi các bạn. Ôi rồi nó dập ra nó thơm lưng lên các bạn. Đấy, các bạn chỉ cho vừa phải thôi, cho nhiều quá là đắng đấy các bạn. Để nguyên lá thì nó đỡ. Còn các bạn mà để lấy nhiều quá là hơi bị đắng. Đây, tôi cho một chút hạt tiêu này. Đấy, hạt tiêu đây các bạn này. Tôi cho một chút mì chính này. Tôi cho một chút hạt lêm. Con vịt này là hơn 2 cân đấy các bạn ạ, to lắm. Đây cho nước mắm này. Các bạn nhớ là ướp vừa phải đấy nha các bạn ạ. Vì ta còn phải dùng nước chấm cơ. Cho nên ta chỉ cho nó vừa phải thôi. Ta cho một chút dầu hào nhá. Đây, ta cho một chút mật ong cho vừa phải thôi, còn đâu ta phết ngoài. Bây giờ tôi sẽ tẩm ướp nha các bạn nha. Đây, các bạn nhớ là tẩm ướp tất. Con vịt nó như thế này ta tẩm ướp cả vào miệng. Đây, ta lấy cả cổ. Đấy, ta tẩm ướp hết. Tẩm ướp bên ngoài thì nó rất đơn giản. Bây giờ các bạn làm sao phải tẩm ướp bên trong cho nó hợp lý các bạn. Đấy là cái cơ bản đấy nha. Bây giờ tôi phải ngửa con vịt này lên. Tôi tẩm ướp ở bên trong này các bạn. Ngon nhất là cái tẩm ướp các bạn. Còn các bạn nướng xong mà nướng nó rất ngon thật đấy. Nhưng mà ăn nhau là cái tẩm ướp này thì nó mới thẩm thấu được cái gia vị vào trong cái thịt của con vịt này. Các bạn nhớ là khi ta tẩm ướp xong ấy thì ta phải để trong vòng khoảng độ 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng đấy các bạn. Để cho nó thẩm thấu hết vào thịt vịt thì nó mới ngon được. Xong đó ta xiên vào một cái cành tre hoặc là cái miếng cành gỗ tươi. Ông ta mới bắt đầu đem nướng được. Bếp than hồng rồi ta mới đem nướng. Đấy, bây giờ tôi xoa hết bên ngoài. Lúc trước này tôi đã xoa bên ngoài ở bên trên lưng. Đấy, coi như thế là vừa phải. Khi ta đã cho gia vị vào trong bát ta trộn đều thì ta sẽ xoa được đều hết các cái gia vị vào một con vịt. Đấy, ta áng chừng con vịt to thì ta phải cho nhiều gia vị. Con vịt nó nhỏ thì ta cho ít gia vị. Nếu không các bạn mà dùng nhiều quá nó sẽ thừa thôi. Đấy, như thế này là nó rất là vừa. Đấy, trước khi bây giờ để khâu con vịt này lại ấy, thì tôi phải cho một chút lá này nữa. Để lấy cái vị thơm nó dậy hết mùi của cái lá mọng bặt này nha các bạn. Đấy. Cái lá này ta cho vào nó rất thơm các bạn. Khi ta đã nướng chín rồi thì khi ta đã dở lên ta cắt nó ra thì ta bọc nó ra. Bây giờ tôi phải đi lấy cái kéo để tôi cắt cái dây thép để tôi buộc nha các bạn nha. Đấy, ta phải lấy các dây thép ta vít vào này. Đấy, ta phải buộc vào đã. Đấy, ta buộc của cả cái chân cho nó hợp lý đã. Xong ta phải khâu lại. Đấy, ta buộc như thế này được thì nó mới chắc được. Sau đó các bạn nhớ là phải khâu đồng bụng lại. Đây, ta khâu xong bắt đầu ta mới xiên nhá các bạn nhá. Ta dùng cái que tre này nè. Đấy. Ta mới xiên vào con vịt này.
Đấy, các bạn nhìn thấy này. Đấy, khi ta nướng ta phải nhớ nhá. Các bạn nhớ đi nhá. Đây, con vịt này ta phải ướp lâu lắm các bạn ạ. Đấy, cứ 1 tiếng rưỡi là tối thiểu, hoặc là 0,2 tiếng đấy. Đấy, thì nó sẽ thẩm thấu được, rất ngon. Tôi đem nướng nhá các bạn ạ. Đây, tôi sẽ cho vào lò lửa này tôi nướng các bạn nha. Đấy, các bạn thấy không? Than nó đã hợp lý rồi các bạn. Bây giờ sợ nó mất hơi đấy. Đấy, tôi phải lấy cái này, có cái này này. Đấy, tôi chèn vào đây. Thì lửa nó sẽ được tất cả dọi vào đây. Nhưng cái này cũng hơi lâu đấy các bạn ạ, chứ không phải là nhanh đâu. Nếu mà con vịt to là phải 90 phút đấy các bạn. Nếu con vịt nhỏ thì chỉ 40 phút thôi, 45 phút thôi. Con vịt này tương đối to đấy các bạn. Ta quay như thế này thì phải nói rằng con vịt này lớn, mà nó ngấm được gia vị này rồi thì con vịt này chín ăn ngon lắm các bạn. Bây giờ phải lấy cái độ hơi nóng thôi nhá các bạn nhá. Đừng có lấy mà vàng luôn là ở bên trong vẫn là sống. Bên ngoài dù các bạn có nướng đen đến mấy ở bên trong vẫn sống. Đấy, ta phải nướng vì là lửa đã tập trung lên thì ta phải nướng hợp lý. Đây các bạn nhớ nhá, ta phải cho hơ cao như thế này này. Đấy, cho nên vì thế tôi phải hạ bớt một viên gạch ở dưới nhá. Hạ bớt đi không là nó sẽ cháy chín cướp đấy. Đấy, các bạn nhớ nhá, khi lửa mạnh quá là ta phải hạ bớt nó xuống. Khi nào con vịt mà nó ở trạng thái là đạt được tới 85% thì ta mới lại lưng cái vỉ than lên. Các bạn nhớ là cái than củi này mà thường nướng được thủ công này thì rất là thơm ngon. Cháy các cái lá mộc mật mà tôi ướp thì nó còn dính vào đây này. Đấy, giờ nó cứ lúm đúm nó xém đấy. Đấy, bây giờ tôi phải quẹt nó đi. Để tí nữa rồi thì tôi lại chiết các cái dầu ăn mấy cả dầu hào mấy cả mật ong tôi quết lên sau để cho nó chín đã. Ta mà quết sớm là nó cháy các bạn ạ. Thịt chưa chín mà quết sớm là cháy. Các bạn có thấy không? Tôi phải quay liên tục đấy. Đây là hệ thủ công các bạn ạ. Làm như thế này ăn thì ngon lắm. Đây là than củi tự nhiên. Khi mà mình ước lượng thời gian nó chín rồi thì mình mới cho nó vàng. Để làm sao nó chín đều. Bây giờ ta mà để gần than quá là nó vàng sẫm hết ở cái mặt con vịt mà bên trong vẫn sống. Đấy. Rất thơm các bạn. Thơm vô cùng là thơm. Đấy, như vậy là tôi đã quết cả mật ong, quết cả dầu các thứ đây. Các bạn cho nó thật là ngon. Đó. Cho nó vừa giòn lại vừa ngon. Đấy, cái này là coi như xong. Đấy, bước cuối cùng này ta phết mật ong. Ta phết mật ong xong ta cho ra. Đấy, các bạn nhớ không? Đấy, phết mật ong vào cái thì con này ra là sẽ ngon luôn. Để cho nó ủ ở đây một khoảng độ 10 phút thôi, cho nó ngấm hết cái mật ong mà tôi vừa quết đây này các bạn. Rất vàng rồi các bạn. Đây các bạn. Đấy, thời gian mà tôi quay con vịt này lên là các bạn có biết không? Nó vào khoảng trên 70 phút rồi đấy. Nếu con vịt to là ta phải làm đến 90 phút cơ. Nhưng mà tương đương với 80 phút rồi đấy. Mà quay thủ công này thì các bạn sẽ thấy rồi. Ăn rất là ngon tuyệt hả. Quay xong rồi đây các bạn. Đấy. Đấy, bây giờ tôi để cho nó nguội để tôi đi làm nước chấm nhá các bạn nhá. Bây giờ phải mang vào trong sân để cho nó sạch sẽ. Thế là ta sẽ chặt ở trong sân.
để cho sạch sẽ. Còn khu vực này là nấu nướng bây giờ là nó bụi. Tôi giới thiệu với các bạn đến cái bước mà ta làm nước chấm nhá. Bây giờ tôi pha cái nước mấy cả bột năng nữa này. Các bạn nhớ chỉ cho một chút để cho lấy nó sánh đấy mà. Để nước chấm của chúng ta nó sánh. Đây là tương xay nhá các bạn nhá. Ta cho tương xay vào đây. Đấy, ta lại cho nước vào đây. Đấy, ta dầm cho nó ra đã. Ta cho một chút muối vào nước tương nha các bạn nha. Đây ta cho một chút muối và một chút đường này vào nước tương này các bạn này. Bây giờ tôi giã tỏi với cả hành nhá, để tôi đi phi. Đi phi hành nhá các bạn nhá, phi hành tỏi. Thì cho một chút dầu của các bạn. Tôi cho hành tỏi vào đây, tôi phi thơm nha các bạn nha. Ta cho cái đường đó. Đây, ta cho cái bột năng này vào, ta phải khoắng lên nhá. Như vậy là được rồi các bạn ạ. Đây, ta chỉ có cho ớt vào thôi. Ta cho ớt vào trong này. Đó. Ta chỉ cho vừa thôi. Các bạn nhớ nha, nếu cho vào ngay lúc sôi là nó bị đắng các bạn ạ. Thế thì cái lúc vừa rồi là nguội rồi, tôi mới cho nước cốt chanh vào đây và tôi cũng cho thêm một chút hạt tiêu. Tôi sẽ cắt dần ra nha các bạn nha, theo cái khớp này này. Đấy. Ta cắt ta cứ để ra ngoài xong người ta xếp vào. Ta xếp sau nữa nha các bạn ạ. Đấy, để cho nó gọn. Đấy, chín hết rồi. Trắng phau thịt rồi. Tôi phải bỏ các cái lá nó mọc mật này ra nhá. Đấy, các bạn lấy kéo cắt là rất là gọn. Vì nướng chúng ta nướng nó đã chín rồi, rất là ngon này. Tôi cắt như thế này nhá, xong đó ta mới dùng kéo ta cắt. Bây giờ ta cắt cái này để cho nó thật là đều. Đấy. Đây nhá, các bạn ơi, tôi giặt vừng nhá. Đây, các bạn nhìn thấy không? Giặt nhẹ nhẹ tay. Như vậy là ta quay con vịt, một con vịt hôm nay to. Đấy, tôi quay rất là đều. Cho nên hương vị tẩm ướp rất là thơm các bạn. Cho ra một lúc mà bây giờ cắt xong vẫn còn nóng các bạn. Các gia vị vào tôi thấy hương thơm rất là ngon đấy. Bây giờ để tôi mời các bạn cùng thưởng thức với tôi nhá. Cái món này ăn là nói thật là chỉ cứ bằng tay là sướng nhất đấy các bạn. Ui ôi, miếng rất là ngon. Hương vị này thì thơm lắm các bạn. Cái này chỉ ăn bằng tay, ngon lắm các bạn.
Ôi thơm ngon lắm các bạn. Ngọt thỉu lên. Mùi thơm của các gia vị hành, tỏi, ngọt ngọt của một chút đường, đậm đậm vừa phải đấy các bạn ạ. Rất thơm các bạn. Thơm của lá móc mật, đậm đậm là của muối. Ôi, ngon lắm. Rất là mềm ngon các bạn. Ăn ngon lắm. Ôi, nước chấm này bạn nào mà ăn cay thì sẽ dầm thêm nhá. Còn nếu không tôi chỉ cho vừa thôi đấy. Vừa ngọt của đường, vừa ngọt của mật ong, rất thơm. Các bạn cứ ướp càng kỹ càng tốt. Ngon lắm. Các bạn thấy không? Làm đồ nướng này mà nướng bằng thủ công thì thôi không còn gì bằng. Tuyệt vời đấy. Nướng bằng than hoa thì rất là ngon các bạn. Các bạn nướng vừa tới, không nên cháy quá. Cháy quá nó khô quá. Trong bụng con vịt nó có ít nào nước ngọt nó trôi ra hết, thế thì ăn mất hết độ ngon. Cái này các bạn làm nước chấm ăn vào rất là hợp lý. Nước chấm thì các bạn hãy nhớ có nhiều kiểu làm nước chấm. Có bạn thì ta lấy bằng nước chấm bằng xì dầu. Nhưng hôm nay tôi làm cái nước chấm này là bằng một chút coi bột năng, xong rồi tương. Đấy là cả tương xay đấy các bạn ạ. Tương xay này thì nó có cái đặc trưng. Khi mình nấu lên nó có cái đặc trưng của nó là thơm về mùi tương. Đấy. Ta chỉ cho vừa phải thôi, chứ mà ta cho nhiều quá thì cái tương, bởi vì tương này cũng rất là đậm. Trước khi ta cho cái gì là ta phải nếm trước. Nếu mà ta không nếm là nó mặn quá, về sau ta không chữa được. Nó nhạt ta còn cho thêm được, chứ còn mà mặn quá là thôi đấy. Các bạn thấy tôi quay ăn rất là mềm, mà nó còn ra cách ướt thịt. Nó mới thế nó mới ngọt các bạn. Quay mà khô quá là hết chất đấy nha các bạn ạ. Về cuối là các bạn nhớ, khi quay về cuối cùng ta cho ra là ta phải phết mật ong. Phết mật ong ta chỉ có lướt qua một lần thôi, không là mật ong nó nhanh cháy đấy. Thời gian các bạn hãy nhớ là ướp 2 tiếng. Các bạn ướp 2 tiếng nhé. Nếu mà tốt nhất là mà trời mà oi bức ấy, các bạn ướp là các bạn phải để ở ngăn mát. Mà nếu như mà trời mát rồi thì các bạn để ra ngoài.
đầu cánh này giòn hết. Đây rắc cái vừng này ăn có mùi vị rất ngậy. Các bạn ơi, làm món này ấy, thì ăn rất ngon, nhưng mà lại tốn nhiều thời gian. Nhưng tuyệt hảo là ngon đấy các bạn. Nếu các bạn có yêu cầu để tôi làm món gì thì các bạn cứ phản hồi về, tôi sẽ thực hiện theo yêu cầu của các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi rất là nhiều. Xin chân thành cảm ơn và chào tạm biệt.